Hân hoan chào đón quý vị và khán giả đã đến với chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Với sự tham gia của hai MC vô cùng kỳ cựu, vô cùng quen thuộc, đó chính là Thanh Trần và thạc sĩ tâm lý Tô Nhi A. Cảm ơn em đã intro cái tên của chị vang vang như vậy. Ôi sướng vui vô cùng, ta mừng vui, vui sướng bởi vì có thể được lắng nghe những câu chuyện mới mẻ từ các mẹ bỉm sữa mọi người nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ làm quen với mẹ bỉm sữa của ngày hôm nay. Chào chị. Em chào chị nha, em chào chị Thanh Trần. Em xin chào khán giả, em tên là Đoàn Thị Bích Hiền, năm nay em 23 tuổi. Công việc hiện tại của em là vừa đi học và vừa kinh doanh online. Em có một bé gái năm nay được 5 tháng tuổi. Khi mà mình biết tin mang thai thì có kỷ niệm gì không chị? Có dùng thuốc rồi, nhưng có mà dùng. sao thấy nó 10 ngày, xong rồi lên 15 ngày, sao vẫn chưa thấy. Linh cảm chồng em ấy chở đi chơi đi về xong có linh cảm hơn em, biết chắc em có thai hay sao. Chồng em linh cảm. Dạ. Chở thẳng em vào tiệm thuốc tây mua que về thử, bụng rủng tay chân em cầu trời là đừng có hai vạch. Tại sao? Sao vậy? Tại vì em còn đi học mà. Là còn đi học mà lúc đó là có thai luôn. Trời. Ly kỳ. Tay chân bụng rủng tay chân Có ra ra khỏi được cái nhà vệ sinh không? Giờ đi chết rồi. Giống như lết ra cầm cái que lết. Anh ơi, hai vạch rồi anh ơi. Không, chắc không tới như em đâu. Rồi sao? Rồi Chồng em biết cho em suy nghĩ một tuần để em xem giải quyết như thế nào. Thì Trời, thử thách nhau vậy? Ủa tiền cho một tuần để giải quyết làm sao? Ý là làm sao? Thì có nghĩa là chồng em muốn em giữ hay là bỏ. Tại vì lúc đó em còn đi học mà ba mẹ em chắc chắn không cho rồi đó. Lúc đó là chồng chị đang đi học hay là đi Dạ làm không, rồi? chồng em đi làm rồi. Đi làm rồi sợ gì? Em tưởng đâu hai người đang còn đi học. Chị muốn biết một tuần sau đó như thế nào? Một tuần. Tuần sau là chồng em về nói với ba mẹ chồng em trước. Bản lĩnh vậy thôi chứ muốn gì nữa. Ê, nhưng mà sao bội tính vậy, kêu người ta cho một tuần để xử lý, cái tự nhiên về nói với ba mẹ mình trước là làm sao? Dạ nói xong ba mẹ chồng em kêu là em về nói với ba mẹ em để cho cưới. Mà xong vợ chồng em hẹn ba của em á là qua quán cà phê để nói chuyện. Lúc đó ba em rưng rưng nước mắt. Tại vì em là niềm hy vọng của gia đình, là đi học sẽ sau này ra trường để đi làm lo cho ba mẹ. Nhưng không nghĩ là em lại như vậy. Nên là lúc đó em chỉ biết khóc, ngồi và khóc thôi. Xong ba em mới nói là giờ ba không biết làm sao hết á, gọi về cho mẹ. Xong mẹ em nói là không cho cưới, sợ hàng xóm này kia nói này kia là đang đi học mà như vậy thôi. Không cho. Con là con ba mẹ, sao ba mẹ không thương ba mẹ? Quan trọng những cái lời nói bên ngoài làm gì? Người ta có nuôi mình được ngày nào đâu. Ủa thí dụ người ta cười mình vẫn sống, mình vẫn thở đều, vẫn làm ăn bình thường, người ta đâu có tác động trực tiếp tới cuộc sống của mình. Trong khi đây là con mình, cháu của mình, một đứa bé ra đời, đó đâu có phải đáng để hứng chịu những cái lời thị phi xung quanh như vậy. Đúng. Những cái sự đối xử quá là tệ của người lớn như vậy. Đúng. Để làm gì? Ý kiến của em nó sẽ được mọi người nhận ra sau cơn chấn động. Ở trong cơn chấn động đó họ buộc phải xử lý trên rất là nhiều góc độ, sĩ diện với họ hàng, sĩ diện với làng xóm, bộ mặt của gia đình, những cái quy chuẩn xã hội, bởi vì chúng ta chung sống với một cộng đồng chứ chúng ta không sống một mình. Cho nên tại thời điểm đó họ sẽ có những cái nỗi lo từ bên ngoài, và khi mà phản ứng ngay lập tức với cái biểu hiện của ba mẹ mình thì hầu như các bạn sẽ chọn những cái cách mà không để lại được những cái gọi là những cái kết quả, để cho sau đó chúng ta không dây dứt. Các bạn bỏ nhà ra đi, hoặc là các bạn can thiệp vào thai nhi, hoặc là các bạn có những cái sự chống đối đến cùng, mà để rồi sau đó quan hệ giữa những thành viên trong gia đình trở nên trắc trở. Cho nên cuối cùng vẫn là gì? Vẫn là sự bình tĩnh, bởi vì chắc chắn sau sự bình tĩnh đó chúng ta sẽ tìm được cái giải pháp tốt nhất cho tất cả các bên. Mất bao lâu để cho gia đình có thể cho phép cả hai đến với nhau? Mất nửa tháng là hai bên gia đình đồng ý cưới. Chồng em điện thoại về nói với mẹ em sẽ lo cho em này kỳ kia, để xong thì đi học lại môn bình thường. Cưới xong rồi á, ba mẹ chồng á là cho tiền để đi du lịch Phú Quốc. Nhưng mà rất tiếc là giấy báo nợ về, cho nên là tuần trăng mật thành dập mật luôn. Giấy báo nợ? Giấy báo nợ? Ai? Sau khi cưới thì giấy báo nợ của chồng em về. Rồi bà kể về chuyện nợ chồng á mà mặt bà tươi hẳn. Giấy báo nợ nó về vợ chồng em. Cái nợ đó là một cái nợ em không biết. Dạ, cho nên là hết tuần trăng mật thành tuần dập mật, không đi chơi được. Thành tiền đi du lịch là gom trả. Hết cái tuần trăng mật của em. Cái tuần trăng mật luôn. Dạ. Giống như là em cảm giác
Chắc mình bị dụ rồi, Nên mình ví dụ Mình vô bẫy rồi. Nhưng mà ai ngờ mình bị dụ thật là chồng em nói với em là anh để em có bầu, nói giờ anh không mua thuốc cho em uống đâu. Trời ơi. Trời Sau ơi. chồng em mới nói là anh mua vitamin cho em uống đó. Thực ra ở một chiều kích nào đó chúng ta thấy rằng cái thiện chí của anh trong việc cưới em. Tại vì người ta không sợ cái thai mà. Đối với những bạn phương Đông thì việc mà có thai trước hôn nhân nó vẫn là một cái gì đó mà các bạn cũng chưa có vượt qua được. Thì lúc đó em chưa có muốn có con. Thế thì với một bà mẹ chưa muốn có con, mình trải nghiệm thai kỳ làm sao em? Dạ, mà em không thể nào ăn được. Từ 45 kg em xuống còn 40 kg. Chồng vừa chở đi khám thai vừa đi vừa khắp trên đường luôn. Khám về bác sĩ kêu là trời ơi, sao anh vào cho em bé sinh có cái cơ suy dinh dưỡng. Xong về thì sợ mẹ chồng la nữa mà em đến nỗi mà mông em ói ra máu luôn. Wow. Không thể nào ăn được, mà chồng em thì ăn ngủ lên ký bình thường, còn em thì sút ký. Thì tại em mang thai chứ anh có mang thai đâu. Dạ, cảm giác khó chịu đó, chắc không dám đẻ nữa. ngày đi sinh thì bữa đó là chồng chị chở đi hay là mẹ chị chở chị đi? Tuần 35 là em bị sốt, có khả năng dọa sinh. Xong lúc đó là chồng em đi công tác. Em có dặn ở nhà là tuần 34 rồi, anh ơi con so có khi là 34, 35 là đã sinh rồi nên anh đừng có đi công tác. Nếu như mà trong tuần mà đi công tác mà em sanh mà không có mặt ba thì anh đừng bao giờ nhìn mặt mẹ con em. Em đưa ra một cái tối hậu thư như vậy. Đúng. Nhưng cuối cùng Chồng em nói là chưa đâu, chưa có sinh được. Xong tối đó em bị sốt 38,5 độ. Mẹ chồng em chở em vào bệnh viện để nhập viện. Thì bị dọa sinh là mới có một phân rồi. Em mới rờ vào trong bụng là nói con ơi, ba con chưa có về nên con đừng có chui ra nha. Trời ơi, con đừng có chui ra nha. Em nghĩ là em có khả năng điều khiển bạn ấy như vậy. Dạ thì cứ cầu trời đi, tại vì cầu lúc sanh mà không có chồng, mà tại sanh nhà chồng nữa, không phải sinh ở quê nữa. Đó, đang suy nghĩ đến một cái viễn cảnh mình sinh ra, ô chồng mình đây, mẹ mình đây, ô con mình đây, chứ không có muốn kiểu như một mẹ một con xong rồi mẹ đây, ủa chồng đâu, ba đứa bé đâu vậy. Dạ cứ cầu trời là con đừng có chui ra, đợi ba con về rồi con hãy chui ra, con em cứ mong vậy. Thì rốt cuộc là chồng em về nhưng mà em vẫn chưa sinh. Trời đã lắng nghe hay em. quá. Ở một tuần trong bệnh viện thấy vẫn chưa có dấu hiệu gì hết, vợ chồng em xin xuất viện về. Xong tới tuần 41 em nói sao thấy lâu quá, chồng em mới đi chở em vào bệnh viện đi khám, kêu là nước ối còn có 6 nên phải nhập viện. Xong khung chậu hẹp nên bác sĩ cho em sinh mổ. Trong cái quá trình em sanh, một chuyện thì em rất là bực cái lúc mà em đi sanh luôn. Là lúc đó là bác sĩ kêu là người nhà ở đó đều ký giấy cam kết, khi nào có phòng mổ thì sẽ đẩy đi mổ liền. Chồng em nói chưa đâu, để anh về đi. Xong chồng em mới vừa xách xe chạy đi khoảng nửa km, bác sĩ vô chuẩn bị đồ đạc đợi mổ nha, ký giấy cam kết nha, người nhà đâu. Xong không thấy đâu hết, em mới điện nói đây để quay lại. Xong quay lại ký giấy cam kết xong, bác sĩ kêu truyền nước xong rồi mới đi sanh. Xong gắn cái chai nước biển vào. Em ơi còn đầy lắm, để anh về nhà tiếp đi. Ủa làm gì ghê vậy vậy? Cái điều gì ở nhà hấp dẫn ảnh tới như vậy em? Em không biết là ảnh đau bụng hay là gì, ảnh không có nói. Anh cứ đòi đi về nhà, lúc đó em bực quá. Nếu như anh về nhà thì cái người ở lại trong bệnh viện với em là không có ai. Có một mình em thôi. Trời ơi. Mà anh về xong cái chị hộ lý vào kêu người nhà đâu, giờ đẩy đi mổ nè, có phòng rồi. Trời ơi, giờ sao đây, giờ người nhà đâu. Xong em mới điện cho mẹ chồng em điện cho anh tiếp, em quay lại đẩy vô phòng mổ, em nằm trên giường mà em khóc. Em nói sợ quá. Chồng em mới nói chứ vào đi, có một giấc ngủ là tỉnh dậy không sao đâu. Chồng em nói vậy đó. Chồng nói vậy đó. Lúc đó anh sanh đó. Chồng em nói nhẹ như là một cọng lông bay. Ở góc nhìn của những người phụ nữ chúng ta trong cái cơn tủi thân và đơn độc á, chúng ta rất là dễ cảm nhận rằng đây là một cái sự thờ ơ, và từ đó nó làm cho cái dấu ấn của mình về tình cảm vợ chồng nó không tốt. Nhưng thật sự á, cái ứng xử của từng người với mỗi sự việc nó sẽ rất là khác nhau. Có người vì lo sợ mà người ta sẽ ở một chỗ, nhưng có người vì lo sợ mà người ta sẽ rời đi. Cho nên mình nghĩ rằng là tự chung lại thì chồng của bạn vẫn rất là yêu thương bạn và con bạn. Có điều là có thể cái đặc tính của anh như vậy đó. Lúc mà em đi sanh ấy là em theo cái chế độ là cho con uống sữa mẹ chứ không có uống sữa công thức. Có nghĩa là rất là chiến lược ngay từ đầu, phải không em? Dạ, là em đã xin sữa mẹ sẵn và trữ vào tủ đông sẵn rồi. Xin hả chị? Đi xin á. Đi xin những người phòng khác thôi chị. Dạ không, xin của cái người quen đó, người cũng mới sanh. Dạ, diễn biến sự việc có đúng như em nghĩ không? Lúc mà ở trong bệnh viện á, làm chồng em theo tác động của những y tá và những cái người mẹ nằm giường cạnh phòng em á,
kêu là trời ơi sữa mẹ đó biết có tốt hay không mà cho uống, lỡ tiêu chảy rồi này kia là sao. Chồng em lung lay rồi. Có một chút lung lay rồi nhưng mà lung lay là có lý do em. Rồi sao? dạ xong cái chị sát bên nằm giường cũng em cho nó uống nước đi, nó khát nước đó. Đó. Mà em đã hỏi bác sĩ rồi, bác sĩ kêu là trước 6 tháng em bé không cần uống nước, tại vì trong sữa đã có nước rồi. Cứ tác động, ngày nào cũng tác động vào. Mình mới sanh xong thì đâu có sữa mẹ về liền đâu chị. Tập cho nó ti thì nó mới Đúng sữa rồi. nó mới về chứ. Mới cái ti vào khóc, cái xong chị sát bên kêu em Không có sữa đâu. lại lấy miếng sữa của chị nè, là sữa bột với sữa công thức á, pha cho nó uống đi, nó khóc quá. Cái xong chồng em cũng lấy đi lại xin một muỗng, xong một pha cho bé nó bú. Dạ. Trời em bật gì đâu luôn, mà lúc đó em sợ lên máu sang hậu. Em cũng biết sợ. Mà lúc đó em chưa có đi được nữa. Chồng em thức đêm cứ thấy nó khóc là lại xin miếng sữa. Xin miếng sữa của chị phòng á. Em là kiên quyết em không có mua sữa hộp rồi. Xong ổng bực quá, ông qua canteen ổng mua một lon sữa mới về. Dạ. Xong em về cho uống có một lần duy nhất sữa em nó về. Đúng Chị lúc thấy đó là uống sữa lon về. sữa không? Cái câu chuyện nuôi con bằng sữa mẹ thực ra nó là một cái chuyện đầy ám ảnh đối với các bà mẹ bỉm sữa. Chúng ta là bình sữa, chúng ta là nơi sản xuất sữa. Thì cái cảm nghiệm về cơ thể của chúng ta trên thực tế có một mình biết. Thực ra em đã chuẩn bị, đó là một cái dấu cộng cực kỳ lớn cho Hiền. Nhưng mà những bà mẹ bỉm sữa khác, hy vọng là những bà mẹ chưa sinh theo dõi chương trình thì hiểu rằng là việc chuẩn bị một mình chưa đủ, phải là chuẩn bị cho những người có liên quan đến việc chăm đứa bé sau này. Tại vì lúc mà bạn từ trong phòng hồi sức ra đó thì trên thực tế con bạn á đã do những người đó tiếp cận và chăm sóc. Và việc mà hành trình nuôi con bằng sữa mẹ nếu như muốn đeo bám nó phải là cái sự đồng bộ của tất cả mọi người xung quanh. Nhưng mà em chuẩn bị có một mình em, thiếu những người xung quanh, nó mới ra cái câu chuyện là uống một hộp sữa. Chồng em không có sở hữu cái bầu sữa, mà chồng em là cha của đứa bé. Và những ông bố khác thông thường cũng rơi vào cái tình trạng này, đó là họ sốt ruột. Cho nên cái cách họ có thể làm là gì? Họ sẽ mang lương thực tới cho con mình. Mình không có nên quan trọng quá cái chuyện đó rồi xong rồi tự gây áp lực cho mình. Chết rồi, con mình nó lỡ uống một ngụm sữa công thức rồi, chết rồi mới vậy. Nếu như là đứa trẻ bằng mọi cái phải làm cho đứa trẻ được hưởng thụ điều tốt nhất, nhưng mà bà mẹ rơi vào tình trạng căng thẳng, áp lực, trầm cảm, lo âu, thì trên thực tế cái tương giao về tinh thần giữa mẹ trong quá trình chăm sóc con nó cũng không tốt. Và nó có thể dẫn đến rất là nhiều thứ có hại cho trẻ. Và đương nhiên là nó cũng không hề có được cảm giác hạnh phúc khi làm mẹ của bà mẹ bỉm sữa. Thì điều này nó cũng vô nghĩa. Cho nên cuối cùng vẫn là một cái giải pháp hài hòa. Chỉ định y khoa và ý kiến bác sĩ sẽ là điều mà bạn cần nên tìm đến để bạn có thể có sự tự tin. Cái nào đang là cái tốt nhất cho trẻ và cho mẹ trẻ. Thì sau khi sinh chị có gặp những trở ngại giống như là con khó chăm hoặc là trầm cảm sau sinh, hay là gặp những vấn đề khác với những người xung quanh, mẹ chồng mẹ đẻ rồi không? Ban ngày thì nó ngủ rồi, còn ban đêm nó thức thì có chồng em á, ổng tối ổng canh và ổng ru để em ngủ. Thì lúc đó em cảm thấy cũng rất là thương chồng. Ru em muốn ngủ nhiều ngủ, còn con thì cứ ẩm lên ru đấy. Mỗi lần đang ru kêu em là im lên, nó ngủ là không được nói chuyện á. Em bé ngủ xong đặt xuống, xong thấy bé ngủ xong chồng em nói yeah ngủ rồi. Dạ, trời ơi, đó là sự thành công. Dạ. Vĩ đại. Còn một chuyện nữa là con của người ta 1 tháng Con rồi nhà lên. người ta nữa đó Thanh. Con nhà người ta. Con nhà người ta. Con nhà người ta. Tại vì thím em cũng sanh trước em có 10 ngày à. Wow. Mà là bé đó mỗi tháng lên ký rưỡi. Sao con mình tháng lên có 8 là chết rồi, giờ sao đây? Chắc nó bị suy dinh dưỡng như lời bác sĩ nói không? Trời ơi giờ sao? Mà thấy đầu nó cũng bình thường mà. Trời em lo gì đâu luôn. Xong mới lên mạng tìm hiểu là em cho bú không đúng. Là trật khớp á hả em? Dạ không, là do bút bên này chưa hết, bay qua bên kia thì toàn là bút ở lớp đầu thôi, là lớp nước thôi chứ không có lớp chất dinh dưỡng. Từ tháng thứ 2 trở đi thì em cho bú đều hơn, là bé lên được 1 kg mỗi tháng. Chồng chị là khoảng thời gian sau đó luôn là vẫn chăm sóc tận tình cho con với lại cho mẹ luôn hả? Dạ không. Ủa sao? Ủa không? Dạ không. Chỉ cái tháng đầu tiên, trong tháng đầu tiên thì chăm buổi tối, xong mẹ của em vào chăm á, ảnh tranh thủ sao chị? tranh thủ đi chơi game. Người ta tự cho là như là áp lực, người ta cần phải dùng tới game để giải tỏa đó chị. Đàn ông vậy đó. Điện thoại là cài mật khẩu, xong tối ảnh ngủ ấy, xong em lấy em mở mật khẩu ấy, đổi mật khẩu không biết à, nhưng mà em liên tục ngày sinh của con, ngày sinh của mẹ, ngày sinh của chồng, ngày sinh của em. Trời ơi. Em đổi cái nào không được thì em ngược ngày sinh lại, trúng cái nào thì trúng. Ai ngờ trúng thì xong em mở tin nhắn ra, thấy bạn gọi Đủ chơi game. đủ đi chơi game, nhắn tin nói tao phải đi đá bét nha. Dạ. Có bây giờ tao vào rồi, đi chơi đá bét đi. Dạ. Trời ơi. Nên em cảm thấy bực. Một lần anh đi 1 ca như vậy là bao lâu? Tối nào cũng đi hết á chị. Cái người đàn ông này đầy mâu thuẫn ha. Gài con người ta có bầu,
Cái con ta có bầu xong chở đi bệnh viện thì chạy về nhà. Rất là sẵn sàng làm cha, nhưng mà làm cha xong ngơi ra cái đi chơi. Càng ngày càng vô tâm hơn. Càng ngày càng vô tâm hơn, tức là tới thời điểm này là bắt đầu nó xuống nữa. Dạ, nó xuống nữa. Hiện giờ là em, như em nói ban nãy là em đã đi học lại rồi. Dạ. Thế thì làm sao? Vừa đi học thì em vừa phải cứ phải vắt sữa ra để tủ lạnh để cho bà nội ở nhà chăm. 3-4 giờ sáng cũng phải mò dậy để vắt sữa. Còn cha ngủ thì ngủ vô tâm, không quan tâm gì tới con khóc cũng không. Cảm giác như stress, là không hiện muốn giờ nói chuyện với chồng em. Là hiện giờ tới giờ luôn thì thời điểm bây giờ là vẫn còn đang cảm thấy rất là stress luôn. Chị không có chọn cách gì để giải quyết với chồng mình Như nữa. là em cảm giác như trong người nó bị làm sao bực bội, giống như là ảnh làm cái gì em cũng la, ảnh tưng con em cũng không cho tưng, tức quá không cho ông gặp con nữa, ẵm con đi. Và em nghĩ là cái việc mình không muốn nói mình cứ thể hiện vậy đi, rồi anh sẽ tự nhận ra rồi anh thay đổi. Dạ. Em đang có một niềm tin hết sức là mơ hồ. Thực sự cái điều đầu tiên trên đời này em muốn người ta biết cái gì em phải nói. Cách đối thoại vẫn là cái cách cơ bản nhất giữa tất cả mọi người với nhau. Có điều là mình chọn cái thời điểm nè, cái lời nói nè, rồi cái nội dung nè, để cho nó phù hợp. Và mình mong bên kia thay đổi cái gì thì mình phải trình bày. Một số người sẽ chọn cách là giờ tao nói ra, tao nói lần cuối mày không nghe tao ly dị. Còn hai á là tao để vậy hoài luôn, đứa nào không chịu được thì ly dị trước đi. Đó thì chị có bao giờ chị chọn cách là mình sẽ ly dị với em có rồi đó chị. Dạ, em cũng rơi vào trường hợp đó. Là em đã tuyên bố rồi á hả Hiền? Em có biết rồi, chồng em xé. Người ta không muốn. giống chồng em lúc Thôi, em viết xong cái đó bà bật ra vậy nè, giống như bà thấy bà đâu đó trong câu chuyện này vậy đó. Ôi em viết dài lắm nha. Dạ. Em viết quá trời mà em toàn vu khống chồng em. Trời, không đơn ly dị mà có làm nghĩa như là là ở tiểu nhà thuyết em quýnh gia tộc. chồng em, xong mà em ghi trong đó là chồng tôi quýnh tôi. Em Em thấy ghi chưa? quá trời luôn. Em nói chồng tôi đối xử với tôi rất tệ, tôi mong muốn tôi được nuôi con. Xong rồi cái nhìn gì anh quýnh em hồi Sao nào du khóc vậy? xong nghĩ sao viết vậy, xong rồi xé xong quăng. Trời ơi, Nhưng mà cái này là em vu khống người ta xé là đúng rồi. Còn cái này là tại sao xé, không muốn ly dị. Dạ, nó là xong nói ông xé tôi viết nữa, viết đi, viết 100 tờ đi, kêu vậy đó. Má chồng em biết không? Em Bà nói- đang ở chung mà đúng không? Dạ em nói luôn. Bà biết không? Dạ biết. Phản ứng của bà nội sao em? Bà nội kêu nó không tốt thì ly dị. Có thêm một đồng Tại vì minh. mẹ chồng em rất là hiện đại. Nhưng tóm lại là đến giờ ý định của em vẫn chưa thành công đúng không? Dạ. May quá. Cái sống truyền hình thì chắc là mình cũng đương nhiên là phải bình tĩnh để đầm thấm nè. Thế thì cái gì là cái mà em rất là muốn nói với chồng em, mà chị tin là bây giờ em nói nha, hình nền em rất là đẹp, ảnh sẽ nghe. Dạ. Em nói đi. Lý do mà em lên như này là em cũng muốn nói với chồng em Đó. là mong chồng có thể quan tâm tới vợ và con hơn, và đừng có vì bạn bè mà bỏ bê vợ con. Em biết là mẹ thì phải ở nhà với con rồi, nhưng mà dù sao thì con gái nó cũng phải cần. Con gái là kiếp trước là người yêu cũ của ba mà. Dừng đi, nước mắt vàng dụa. Giờ mình Trời hạ ơi, giọng chị. xuống. Mình đang yêu cầu người ta cưng, mình đang yêu cầu người ta, mình nhẹ xuống, mình làm lay động trái tim ảnh. Đó, để chồng thấy là em cố gắng lắm thì nó nghe chồng. Thông qua chương trình này em lên đây là em muốn gửi tới chồng là mong chồng có thể đi làm về sớm hơn. Anh hãy gác công việc một bên để cuối tuần có thể bên cạnh vợ con nhiều hơn. Và em mong anh có thể hãy hiểu được cái cảm giác mà người mẹ ở nhà chăm con thì nó cực như thế nào, và đừng có nghĩ là ở nhà chăm con rất là sướng. Anh hãy hiểu cho em và có thể thay đổi khi mà em gửi lời tới anh. Cái người mà đi cùng với mình tới cuối cuộc đời là vợ mình chứ không phải là bạn mình. Bạn mình chỉ có thể đi cùng mình vào tiệm net, vào quán bar, vào quán nhậu, nhưng không bao giờ đưa mình vào bệnh viện, đưa mình vào chốn gọi là phồn vinh vĩnh cửu, đưa vào hạnh phúc cuối cùng. Dạ. Thực ra thì với câu chuyện của mẹ Hiền ngày hôm nay thì chúng tôi hy vọng rằng là trước hết các anh chồng đừng cho rằng là việc ở nhà là việc đơn giản. Việc đơn giản là bởi vì khi các anh về nhà các anh toàn làm những việc đơn giản. Còn khi ở nhà không có các anh thì để cái gia đình đó nó sạch sẽ, nó gọn gàng, con cái tươm tất. Đó là cả một cái sự kỳ công hết một ngày dài của tất cả những người phụ nữ. Và đương nhiên là việc chăm con chưa bao giờ là đơn giản với cả ông bố lẫn bà mẹ nào cả. Và điều thứ hai, chị hy vọng rằng là em sẽ tìm một cách thuận lợi nào đó để đối thoại được với chồng mình. Cảm ơn chị. Và những lời khuyên của chị Nha cũng đã kết thúc lại chương trình Chat với mẹ bỉm sữa ngày hôm nay. Và quý vị khán giả có thể đón xem chương trình vào lúc 15h20 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Trong trường hợp chúng ta quá bận rộn, chúng ta có thể xem lại chương trình trên kênh YouTube MCV Media hoặc là mở cổng thông tin Love TV. Và các mẹ bỉm sữa ơi, nếu như chúng ta muốn được đăng ký tham gia chương trình Chat với mẹ bỉm sữa, chúng ta có thể vào fanpage, bấm vô nút nhắn tin rồi xin đăng ký mọi người ha. Và bây giờ chúng ta đã kết thúc chương trình rồi. Xin chào và hẹn gặp lại.